Linh đang ở một ngôi làng nhỏ xinh ở Ladakh mọi người. Làng có tên là Mút. Và một ngôi làng chỉ có vài căn nhà thôi ha. Đồ, bên này có một cái dòng suối. Mới đầu nhìn tưởng đâu là xà phòng giặt đồ mọi người, nhưng không phải, đây là tuyết nha. Và hôm qua thì Linh đã ghé đến làng rất là trễ. Hành trình đưa chiếc áo dài đi khắp thế giới cùng Linh Xếp Go. Để chuẩn bị cho chuyến đi này thì ở tập trước Linh đã ở Lê 3 ngày để thích nghi cũng như xin giấy phép cho những cung đường mình sẽ đi. Những cái plan mình đã chuẩn bị trước thì đường đã bị đóng băng cho nên mình không có thể di chuyển, và Linh đã thay đổi kế hoạch. Linh sẽ đi cung đường Lê Ladakh đến Han Lê. Linh đi đợt tháng 4, đây là cái thời điểm bắt đầu trở lại của vùng đất bên dãy Himalaya, nhưng mọi thứ dường như chưa sẵn sàng bởi nhiệt độ còn quá thấp này, trời quá cống và băng tuyết thì phủ dày đặc, cây cối vẫn chưa trở mình dậy nổi. Nhận tưởng không thể nào đi được, nhưng tinh thần kiên cường ấy đã đến đây, không thể nào không đi ha. Và xe trang phục đã chuẩn bị xong, lên xe và chinh chiến thôi nào mọi người. Những ngọn núi tuyết sừng sững hiện ra, mới chỉ bắt đầu thôi nhưng Linh thật sự rất hạnh phúc, dù thời tiết vẫn đang âm độ lạnh tàn bạo luôn. Khung cảnh trên đường thay đổi theo từng đoạn đường, không từ nào có thể diễn tả được vẻ đẹp này. Mọi người hãy cùng thưởng ngoạn với Linh nhé. Đường từ Lê đến Han Lê là 254 km. Han Lê nằm trong thung lũng sông Han Lê, trên một nhánh sông của tuyến đường thương mại Ladakh Tây Tạng cổ đại. Và đây là quê hương của Đài Thiên Văn Ấn Độ, và vị trí của ngôi làng rất nhạy cảm do gần biên giới với Tây Tạng, Trung Quốc. Và có một điều hết sức bất ngờ, đó là người nước ngoài sẽ không được phép ở lại khu vực này. Trên đường đi thì Linh đã thấy rất nhiều các tu viện cũng như các kiến trúc của Phật giáo Tây Tạng. Ladakh được xem như là trung tâm Phật giáo giữa vùng cao nguyên của Ấn Độ. Cùng với Suburan và Good thì Ladakh đã từng là một trong 3 huyện thuộc miền Tây của Tây Tạng. Và sau khi mà người Ấn giành độc lập và phân vùng vào năm 1947 thì Ladakh đã trở thành một phần của Ấn Độ cùng với Jammu và Kashmir. Và ngày nay tại Ladakh thì có 3 tôn giáo chính là Phật giáo, Hindu và Hồi giáo. Trong đó thì Phật giáo chiếm đến 65%, chủ yếu theo truyền thống Tây Tạng, và phần lớn thì tập trung ở 2 huyện là Leh và Yansa của Ladakh. Ladakh ngày nay thì đã có viện nghiên cứu Phật giáo và 3 Phật học, viện đào tạo tăng đài, đặc biệt là việc thành lập hội Mahabodhi với sự trợ giúp của nhiều quốc gia trên thế giới. Thì Ladakh đang ở vào một vị trí rất thuận lợi trong việc truyền bá chánh pháp của Đức Phật. Kể từ khi mà chính phủ Ấn Độ mở cửa cho khách du lịch nước ngoài vào thập niên 1970 thì Ladakh đã được gọi với rất nhiều cái tên như vương quốc của các nhà khổ hạnh, vùng đất của các lạc ma, nóc nhà thế giới hay thiên đường trên mặt đất. Và nằm ở phía bắc Ấn Độ thì vùng đất tam giác có đường biên giới của 3 quốc gia Ấn Độ, Pakistan và Trung Quốc, thuộc vùng chiến sự căng thẳng đang tranh chấp lãnh thổ. Tuy nhiên thì vùng đất đặc biệt này lại sở hữu một cảnh sắc thiên nhiên hùng vĩ cùng với nét khác biệt về truyền thống văn hóa tôn giáo, nên đã thu hút rất nhiều khách lên đây để khám phá. Và vùng đất có tên là Kashmir trên bản đồ thế giới hiện nay có đường biên giới gạch nối, tức là vùng lãnh thổ tranh chấp kể từ sau sự phân chia giữa Ấn Độ và Pakistan vào năm 1947. Ấn Độ thì hiện đang kiểm soát khoảng 45% diện tích toàn Kashmir ở vùng phía đông và nam, Pakistan thì khoảng 30% vùng phía tây và phía bắc. Trong khi đó thì Trung Quốc cũng kiểm soát một vùng nhỏ ở khu vực tranh chấp này. Mặc dù vậy thì mọi chuyện vẫn diễn ra trong hòa bình cho đến năm 2020 thì Ấn Độ và Trung Quốc đã có những chạm trán đẫm máu ở đây. Các cuộc chiến đã diễn ra, mọi người có thể tìm đọc thêm nếu muốn biết nha.
Toàn bộ Ladakh do Ấn Độ nắm giữ nằm trong cái lưu vực sông Ấn. Đây là xương sống của Ladakh. Tất cả các địa điểm chính trong lịch sử và hiện tại đều nằm ở gần sông. Và trong suốt cái chặng đường mà Linh đã đi thì sông Ấn hầu như theo dọc bên đường, một bên núi, một bên sông, thi thơ lắm luôn. Mỗi tội 44 tủy nha mọi người. Tưởng chừng như là chạy cả ngàn dặm mới thấy được những căn nhà thấp thoáng xuất hiện. Đường không mong quạnh, không một bóng người luôn. Mặt trời đã dần buông những tia nắng cuối cùng của ngày mà Han Lê còn ở đâu xa lắc. Linh chưa biết tối nay hai người chúng tôi sẽ lạc trôi về đâu. Đang phải gồng mình chống lại cái rét, phải dần cả chục lần để cho nước ấm vào tay. Nhưng thật không may, làm như vậy thì lại càng đông cứng và cống tay hơn. Tưởng chừng như bất lực khi đêm đã buông nhưng mà không một ánh đèn hay sự sống nào hai bên đường. Mãi đến tận đêm khuya thì sau bao lần cầu cứu từ bộ đội đến người bản địa thì chúng tôi đã tìm được một ngôi làng nhỏ. Trong lúc đứng chờ người local dẫn anh bạn của Linh đi tìm chỗ nghỉ trong làng, Linh như muốn gục ngã luôn, thở không được nữa nên chạy vào nhà một người dân xin ngồi nghỉ. Nhờ chút hơi ấm của lò sưởi cũng như người dân nơi đây mà Linh như sống lại, cảm ơn trời đất. इसका नाम इसका नाम आपने बोला क्या बोलते बी से बोकारियो बोकारी. Và cuối cùng cũng tìm được chỗ nghỉ. Đây chính là bữa cơm ngon nhất và đêm tối hạnh phúc nhất của Linh. Linh đang ở một ngôi làng nhỏ xinh ở Ladakh mọi người. Làng có tên là Mut. Và một ngôi làng chỉ có vài căn nhà thôi ha. Yêu không? Và hai bên là những cái cánh đồng mà trang trại ngựa ha. Hai bên có những trang trại ngựa như thế này nè. Và cái con đường mà dẫn vào làng vào nhà thì sẽ được trồng những cục đá này lên nhau để tạo thành cái cạn như cái lối vào dẫn vào làng ha. Yêu chưa? Bây giờ cũng là giờ trưa ở Ladakh rồi. Và khí hậu hiện tại rất là lạnh luôn. Bên này có một cái dòng suối. Mới đầu nhìn tưởng đâu là xà phòng giặt đồ mọi người, nhưng không phải, đây là tuyết nha. Hay ha, tuyết. Và bao quanh ngôi làng là núi trơ trọi, không có cây cối gì hết á. Và cây ở đây thì để thích hợp cho cái khí hậu và thời tiết ở đây thì mọi người nhìn nè, trơ trọi không có lá gì luôn, chỉ có thân với lại nhành cây thôi. Hôm qua thì Linh đã ghé đến làng rất là trễ và có ở trọ, có ở một cái homestay nho nhỏ cũng rất là yêu ha. Và bây giờ mình sẽ đi dạo vòng quanh làng để khám phá ngôi làng Ladakh nha mọi người. Nhà ở đây thì có những nhà được xây như nhà bình thường của mình đó. Có những nhà thì chỉ xây bằng đất nè, bùn. Và với cái thiết kế của những căn nhà như thế này thì mùa hè nó sẽ rất là mát, còn mùa đông sẽ ấm. Trong mỗi nhà vào mùa đông thì sẽ có cái hệ thống lò sưởi rất là hay để có thể sưởi ấm cho cả căn nhà ha. Nó có một cái ống khói dẫn lên trần nhà và ở dưới sẽ có một cái lò Bokkari, một cái lò dạng như cái lò để mình bỏ than, bỏ phân bò. Ở đây mọi người bỏ phân bò này để sưởi ấm cho cả căn nhà ha, cũng rất là hay. Lạnh lắm luôn. Cái thời điểm hiện tại không phải là cái thời điểm du lịch của Ladakh, đây chỉ là thời điểm bắt đầu thôi, cho nên vẫn chưa có nhiều khách du lịch. Và trời rất là lạnh. Hôm qua cái đoạn đường chạy đẹp, cực kỳ đẹp xỉu luôn, nhưng mà lạnh giá man. Ở đây thì không có gì ngoài đá, cho nên là đá được sử dụng khắp mọi nơi luôn. Đây này được dựng thành những cái hàng rào như thế này, được làm để dựng thành cái trang trại cho ngựa hay làm nhà. Hello. Hả? Mumbai. Thì một cụ bà ở làng Mut. Ở đây thì mọi người làm rất là nhiều những cái công việc khác nhau, như là xây dựng rồi trồng cây trong những nhà kính á. Và mọi người phải di chuyển xa khỏi làng để có thể đi làm ha. Cái khung cảnh rất là yên bình. Và những cái khung cảnh này Linh chỉ từng được thấy trên mạng hoặc là trên các vlog thôi, chứ chưa từng được chứng kiến. Và thật là hạnh phúc vô cùng luôn khi được đặt chân đến Ladakh, cũng như là được len lỏi vào ngôi làng nhỏ xinh thế này. Công nhận mấy bạn giỏi thật. Linh chịu không nổi luôn,
Cái bạn nhỏ mặc rất là phong phanh mà có thể chịu đựng được cái thời tiết khắc nghiệt ở Ladakh hả? Hả? Cold? Small. This is a house for cold? I think so small house. À, những căn nhà nhỏ như thế này là của mấy bạn bò ha. Này, người ta trồng đá lấy nhau và kết nối nhau bằng bùn và tạo thành một cái không gian để cho nuôi bò các loài động vật. Đây là hình dáng của cây của các loài thực vật ở Ladakh ha. Chỉ như thế này mới chịu đựng được cái thời tiết ha. Thời tiết kinh điển ở Ladakh thôi. Đây là căn nhà mà Linh đã ở từ tối qua. Chính giữa sẽ là lò sưởi, trong này có bếp, vừa nấu ăn cũng là nơi để xem tivi, ngủ nghỉ và tất tần tật trong này luôn. Trừ nhà vệ sinh là riêng thôi ha. Em của bác chủ nhà đang chuẩn bị bữa ăn sáng cho hai đứa trước khi đi làm. Nhà này cũng thuộc dạng khá giả đấy, tivi to đùng, nhà 2 tầng và ráp bằng gỗ luôn. Ăn xong là hai đứa lên đường. Hanle nằm trong khu bảo tồn động vật hoang dã ở cao nguyên Chantan. Nó chứa quần thể linh dương Tây Tạng duy nhất ở Ladakh. Nơi đây còn là khu bảo tồn trời đêm của Ladakh. Kính thiên văn robot đầu tiên của Ấn Độ đã được đặt tại Hanle. Kính này được thiết kế để nắm bắt các sự kiện vũ trụ xảy ra trong khoảng thời gian ngắn hơn, có tính biến động cao. Chi tiết là Hanle không cho phép người nước ngoài ở lại, cho nên Linh không thể chiêm ngưỡng được điều này. Nhưng không sao, Linh đã chứng kiến được rất nhiều điều hay ho mà thiên nhiên Ladakh đã ban tặng. Linh có ghé một cái monastery ở Hanle, Ladakh, nhưng mà không có ai đây hết, tất cả đều đóng cửa. Chắc chưa đến cái thời điểm mở cửa ha. Hiện tại đang rất lạnh luôn, âm độ. Mọi thứ thật là yên bình. Và ở đây thì sẽ được xây dựng bằng đất đá bùn này, tạo nên kiến trúc của monastery nằm trên một ngọn đồi. Mình sẽ đi vòng quanh monastery và sẽ xây những cái này, gọi là cái chuông hả? Trong này tối thui mà lạnh ngắt luôn, toàn đá với đá. Có cái view ở chỗ này đẹp xỉu luôn này. Thiên nhiên đúng là tuyệt đỉnh luôn, có thể chế tác ra được những cái này gọi là gì, là sản phẩm của tạo hóa quá đỉnh như thế này. Và không thể nào tưởng tượng được là có thể trên một ngọn núi, ngọn đồi như thế này mà có thể xây dựng được một cái gọi là cái monastery như thế này. Kinh khủng thật mọi người. Hãy nhìn, chỉ có đất và đá chứ không có gì hết mà con người tạo ra được những cái công trình kiến trúc ở trên cao như thế này, thật là đỉnh, rất là ngưỡng mộ. Đây là cái top của monastery. Wow, ở trên ở nhiệt độ lạnh và ở độ cao, chắc ở đây chắc phải 5.000 mét. Cho nên là mình kinh khủng luôn rồi mọi người. Đi một chút xíu là thở không ra hơi luôn. Ngắm qua cảnh ở trên này hơn cả thiên đường nữa, bơ vệt.
Và phía sau lưng Linh là một chiếc cầu đậm chất của Tây Tạng. Những thanh gỗ được nối với nhau bằng những cái trụ bằng đá như thế này. Và trên cầu thì sẽ có những cái dải cờ màu sắc đặc trưng của vùng Tây Tạng ha. Hiện tại nhiệt độ đang ở mức là 1 độ C thôi. Để có thể chinh phục được cái con đường này là Linh cũng như người bạn đồng hành của mình đã phải nói là có một cái sự thử thách rất là lớn về thể lực cũng như là tinh thần để có thể khám phá được cái con đường ở Leh Ladakh ở cái nhiệt độ lạnh không khí thế này mọi người. Anh bạn đồng hành của Linh tuyệt vời hết sức luôn, chạy một quãng đường rất dài.